Dạ Nguyên, Chí Minh Nguyễn xin cảm ơn quý khán thính giả của Việt TV cũng như là Việt Radio và tất cả các quý khán giả trên Facebook Live của chúng tôi Việt TV. Quý vị đang theo dõi chương trình là Sức khỏe và đời sống Special Edition đem đến cho quý vị trên làn sóng Việt Radio với lại bác sĩ Phan Gia Quang. Và nãy giờ chúng tôi cũng đã hai bác sĩ cũng đã chia sẻ với cho quý vị về cái nguồn gốc của cơn bệnh cũng như là những cái chứng của những cái cơn bệnh Covid này. Nhưng sau đây chúng tôi sẽ bắt đầu trong lúc giải thích thì chúng tôi cũng mời quý vị, nếu mà quý vị nào có những cái câu hỏi mà gọi là đặc biệt mà quý vị chưa có hiểu hoặc là thắc mắc, quý vị có thể gọi vô số điện thoại là 713 931 1560 713 931 1560 và cho tất cả các quý khán thính giả trên Facebook, quý vị có thể bỏ cái comment câu hỏi vào cái nơi comment thì chúng tôi sẽ từ lần lượt bác sĩ Phan Gia Quang cũng như là bác sĩ Ali sẽ trả lời cho quý vị. Sau đây xin cảm ơn bác sĩ Phan Gia Quang và xin mời bác sĩ Phan Gia Quang. Vâng, xin kính chào quý vị khán thính giả. Thưa quý vị thì là hiện diện trong phòng ghi âm và thâu hình với chúng tôi thì là có bác sĩ Safaz Ali, là một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm và ông cũng là giám đốc cái khoa nội thương tại nhà thương Methodist Sugarland. Thì cái câu hỏi chúng tôi trong phần đầu thì chúng tôi trình bày với quý vị những cái hiểu biết căn bản về cái căn bệnh và những cái triệu chứng. Thì chúng tôi muốn đặt cái câu hỏi kế tiếp với bác sĩ Ali là không biết chúng ta làm thế nào để mà chúng ta có thể bảo vệ chúng ta và bảo vệ những người thân trong gia đình của chúng ta. So how do we protect ourselves and how do we protect our loved ones from this condition? So if you're in the area of getting fevers or if you have symptoms that are presenting as coronavirus, you should first isolate yourself. Isolate yourself from the public so you don't infect anyone else. The family is a different tricky situation. So if you're in the family, some people just say cohort with the family and just stay at home for 14 days. If your family is not infected or does not show signs and symptoms, you could isolate in a different room and just quarantine yourself alone. Whichever one works the best, I think. But once you are showing signs and symptoms, you should isolate yourself and call the health department and let them know so they could test you. Vâng, thưa quý vị thì là bác sĩ Ali cho biết rằng là một trong những cái cách mà chúng ta có thể giữ khỏi phải bị truyền nhiễm đến các người thân trong gia đình hoặc là trong thành phố, trong cái cộng đồng của chúng ta, thì nếu chúng ta bắt đầu có những cái triệu chứng như là chúng ta bị đau cổ họng, bị sốt, rồi bị khó thở là những cái triệu chứng mà khi mà chúng ta bắt đầu có những cái triệu chứng như vậy thì chúng ta phải bắt đầu là cách ly. Cách ly mà trong gia đình đó thì hơi khó, là tại vì những người sống chung trong gia đình thì là nếu có thể được thì chúng ta cách ly trong phòng của chúng ta, tránh tiếp xúc với những người khác. Thì xong rồi chúng ta phải gọi đến bác sĩ của chúng ta phải gọi vào cái cơ quan y tế cộng đồng, thì là họ sẽ cho họ sẽ cho những cái biện pháp và những cái lời khuyên như thế nào. Và nếu mà chúng ta không có triệu chứng nặng thì chúng ta có thể cách ly đến 14 ngày. Và nếu như có triệu chứng nặng hơn thì chúng ta phải vào phòng cấp cứu. Thì chúng tôi được biết rằng là tại Houston thì có những cái nhà thương đặc biệt để mà lo về cái vấn đề những cái người bị bệnh coronavirus hoặc là COVID-19. Thành ra là các cái ngành y tế và các cái nhà thương trong Houston và trong những cái vùng phụ cận, họ đang chuẩn bị và đang để đương đầu với cái vấn đề này. Tuy nhiên, chúng ta phải hiểu biết thêm là cái vấn đề nếu chúng ta chưa có những cái triệu chứng nặng, chúng ta vẫn phải cách ly để mà tránh cái vấn đề lây lan quá nhanh. Tại vì khi mà lây lan nhiều quá thì là không có một cái hệ thống nào mà có thể đương đầu nổi. Thành ra quý vị cũng phải giúp các cái ngành y khoa, các cái nhà thương bằng cách là chúng ta tự cách ly và chúng ta phải gọi đến bác sĩ. Chúng ta không có nhất thiết là phải đi đến các văn phòng bác sĩ. Tại vì khi quý vị đến đó thì nếu mà quý vị có bệnh thì quý vị lại lây ra cho những người khác. Thành ra nếu mà chúng ta có những cái triệu chứng bị đau cuống họng, bị sốt, rồi bị khó thở, chúng ta phải gọi đến bác sĩ của chúng ta trước. Hiện nay thì các nhà thương từ Memorial Hermann cho tới Methodist, họ có những cái telemedicine clinic, là những cái phòng ngoại診mà chúng ta gọi vào, mà chúng ta qua cái hệ thống internet chúng ta có thể nói chuyện với bác sĩ để mà có được những cái lời khuyên hoặc là cái sự hướng dẫn. Chúng ta không nhất thiết là cần phải đi đến tận văn phòng của các bác sĩ. Thành ra chúng tôi muốn nhấn mạnh cái vấn đề là chúng ta phải tự cách ly, và cách ly chúng ta và cách ly những người nếu mà sống chung trong gia đình thì cả cái gia đình của chúng ta cũng phải tự cách ly. Một trong những cái điều mà có nhiều người thắc mắc là thí dụ như mà chúng ta có cách ly
sau 14 ngày thì chúng ta không có bị nặng thêm, như vậy là chúng ta hết bệnh hay là không? So after 14 days of self quarantine and you no longer have the symptoms, no longer have fever or sore throat, does that mean that the disease is over? You cannot transmit the disease to anybody else, even if you were confirmed to have COVID-19? So, to answer that question, we've seen some retransmission on the same virus. It's just the same person who's been infected in the past. So I think it's best to test yourself again to see if you have the virus, if you're shedding the virus at all, to see if you could spread it still after 14 days. I think that is an unknown factor at this point, but we have had cases where patients have been getting reinfected with the coronavirus. So is it routine now that we recheck people after 14 days? So at this point in time, I don't know if that's a routine, but in the hospital settings, we are looking into that and saying that, hey, the ones that have been discharged to the house and home quarantine, to follow up with them and have the health department follow up with them and see if they are still positive. Vâng, thưa quý vị, là khi mà một người mà bị nhiễm phải cái loại siêu vi trùng này và được điều trị trong nhà thương và được cách ly xong rồi đó, thì là người ta cũng có thấy rằng là đa số là như vậy thì người đó sẽ hết bệnh. Nhưng mà người ta cũng thấy là có một số ít một người bệnh nhân đã bị nhiễm lại. Thành ra là cái vấn đề là không biết là cái thứ nhất là cái vấn đề nhiễm lại nó tới mức độ nào, là chúng ta vẫn còn là trong cái thời kỳ mà chúng ta thu góp những cái tin tức để mà hiểu biết thêm về cái căn bệnh này. Một trong những vấn đề khác là cái vấn đề mà chúng ta có truyền nhiễm cho người khác hay là không. Nếu chúng ta có bệnh này và sau 14 ngày thì thường đó, nếu người ta có thấy là trong nhà thương đó, thì họ sẽ thử lại để coi thử là chúng ta có còn cái loại vi trùng này trong người hay là không, cái loại siêu vi COVID-19 này hay là không. Nếu như mà còn thì chúng ta vẫn còn cái cơ nguy bị truyền nhiễm. Tuy nhiên là không biết tất cả mọi nơi đều có thể có cái phương pháp là có thử lại sau 14 ngày hay là không. Thì thường người ta sẽ thử lại trước khi cho bệnh nhân xuất viện là đã không còn vi trùng nữa, thì họ mới cho bệnh nhân ra khỏi cái vấn đề cách ly khi mà một người bệnh nhân có cái bệnh siêu vi 19. So only people who test positive for COVID-19 are going to be quarantined. Is it home quarantine or at a specific center? So at this point in time, it's home quarantine if you're stable enough. Now, if you require medical attention, absolutely you'll be in the hospital quarantine as well. So we're leaning towards the fact that if you could catch it and people have symptoms that are very low and no respiratory distress, we like and we prefer to discharge them home because it is safer for them to be at home rather than in an environment where there's high degree of disease process in the hospital. Vâng, thưa quý vị, thì là tuy là chúng ta có những cái triệu chứng và chúng ta nhiều khi lại thử ra lại có cái nhiễm phải cái loại COVID-19, nếu cái triệu chứng của chúng ta nó không có nặng, chúng ta vẫn có thể ổn định và không có những cái căn bệnh kinh niên, thì là nhiều khi chúng ta vẫn có thể tự cách ly ở nhà chứ không có nhất thiết là phải vào nhà thương. Tuy nhiên có những người mà có những cái biến chứng nặng hơn hoặc là bị khó thở, những người lớn tuổi thì nhiều khi phải vào nhà thương, thì họ sẽ cho những người đó cách ly trong nhà thương, và nếu như khỏe lại rồi thì người ta sẽ cho xuất viện, là tại vì càng ở lâu trong nhà thương chúng ta lại càng bị những cái căn bệnh khác. Kính thưa bác sĩ Phan Gia Quang, if I may ask, what's the difference if an individual just feel like they're having coughing, shortness of breath? Should they go to the hospital right away, or should they treat it as a common cold? Because right now it's very similar to a normal person. Absolutely, it is, and this is the flu season. We just passed the flu season, so you're going to have these issues where is this flu, is this common cold, is this corona? I think each individual is differently based. We are looking at what's your risk factors involved. Have you been to these areas where there's a high degree of cases? Have you been on a cruise? Have you been under a person who's been close contact with COVID-19? Those are the risk factors. Now, most of the patients that are having these symptoms without any respiratory distress, we ask them to stay home, call your primary care physician, and get their information. And we also relay that information to the Fort Bend or health department of their area and giving them the information saying that, hey, we are having the symptoms, but we're not in respiratory distress that we require to be in the hospital. We actually are preaching that because we don't want the patients to bombard the hospital, because just the resources are there, but if you
have so many patients come in there, I think that's going to be overwhelming for the hospital as well. And I think there are, the private laboratories are also developing test kits, right? So LabCorp are able to test, so the primary care doctors, the family doctors are able to order the test for the patient, not necessarily through the CDC anymore. So more tests are available to test people. They are coming through with that, and what I'm hearing is that they are going to be able to do drive-through testing. Things like that are coming in the pipeline. I just think it's just time is what's going to take is within this week, I'm hoping. Vâng, thưa quý vị, thì là cái câu hỏi anh Jimmy mới đặt ra với bác sĩ Ali là thí dụ như một người mà bị cảm, thế bị ho rồi bị sốt, thì không biết như vậy là bị cảm cúm bình thường hay là bị nhiễm phải COVID-19 thì họ phải làm sao? Thì là bác sĩ Ali cho biết rằng nếu những người đó mà không có, họ nên gọi vào các bác sĩ của họ để mà được hướng dẫn, để được đi thử, tại vì sắp tới đây sẽ có những cái biện pháp thử nhanh chóng hơn và thông dụng hơn. Trước đây thì là lúc mà mới bắt đầu cái căn dịch này thì là chúng ta không có nhiều cái kit để mà thử, nhưng mà bây giờ thì người ta đã có cái lệnh ra là các cái cơ quan tư nhân họ đều có thể chế ra cái cách thử, và trong những ngày sắp tới chúng ta sẽ thấy là những cái việc đó rất là thịnh hành. Và có những người thì nói là có thể chúng ta chỉ gọi là drive-through testing, là chúng ta chỉ lái xe tới đó rồi đi thử rồi đi về, là tại vì là cái cách sản xuất ra những cái cách thử nó nhanh chóng đến như vậy. Thì trong những ngày sắp tới quý vị theo dõi tin tức thì quý vị sẽ thấy. Nhưng mà tuy nhiên những người nào mà có những cái triệu chứng thì cái việc đầu tiên là không có nhất thiết là chúng ta phải vào nhà thương. Chỉ khi nào chúng ta có những cái biểu chứng nặng, chúng ta không thở được, chúng ta bị sốt thì chúng ta mới đến nhà thương. Còn chúng ta mới bắt đầu có những cái căn bệnh nhức mỏi, bị đau cuống họng, bị sốt thì chúng ta gọi bác sĩ gia đình của chúng ta để họ có thể hướng dẫn cho quý vị và họ có thể order những cái test để quý vị đi thử. Thì đó là những cái lời đề nghị mà quý vị nên làm, là tại vì nếu như tất cả mọi người bị những cái triệu chứng nhẹ như vậy mà đến nhà thương thì lại là không có đủ, những cái cơ quan y tế sẽ không có đủ là cung cấp cho quý vị. Thành ra là chúng ta phải tự biết là nếu có những cái triệu chứng nặng là gì? Là triệu chứng nặng là triệu chứng khó thở, bị sốt. Và những người nào là những người hay bị những cái triệu chứng nặng? Những người lớn tuổi, 70, 80 trở đi là hay bị. Những người có những căn bệnh tiểu đường, áp huyết, bệnh tim, bệnh phổi, những căn bệnh kinh niên như vậy là những người thường hay có những cái biến chứng nặng. Thì những người đó càng phải để ý hơn. Còn những người khác tuy nhiên họ vẫn có thể bị nhiễm, nhưng mà họ sẽ không có những cái biến chứng nặng hơn, là tại vì cơ thể của họ không có cái bệnh gì hết, cho nên họ có thể chịu đựng được cái căn bệnh này. Thì những người đó chỉ cần gọi bác sĩ của họ và bác sĩ của họ sẽ hướng dẫn cho họ cái cách làm hoặc là cái cách điều trị, không có nhất thiết là phải đến nhà thương. Dạ vâng, Dr. Ali, we can talk a little bit about some of the myths or some of the rumors or some of the things that's going on that people are concerned, and most likely we are in Houston, Texas, and the heat is coming. So most people want hope. These are hope, because right now all we have is hope. Does the heat really kill the virus? I think that's the hope word is the right word that you use. So we're coming into this era that we feel that most viruses don't survive the heat. The flu is a seasonal. So we're hoping the coronavirus is the same thing, that when the heat comes in, the transmission rate comes down and the infection rate goes down severely. So like you said, it's hope, and we're hoping for that as well. However, we do see the transmission in harder climates areas still, right? Yes, absolutely. You do see transmissions everywhere, but it just depends. I think the longevity of the virus outside the body might be less compared to now. So it might be less, but there can still be the potential in higher temperature. Yes, absolutely. Yeah, and since you said the longevity, the survival rate of the virus, could you reconfirm back is how long the virus can last on the surface? So some predictions are hours to almost 9 days, so it just depends upon the droplet, the place where it's at, and how long does it sit there. Conditions, exactly. Vâng, thưa quý vị, thì là khi anh Jimmy có đặt câu hỏi với bác sĩ Ali là không biết cái loại vi trùng này có thể sống bên ngoài được bao lâu, thì bác sĩ Ali cho biết rằng là tùy trường hợp. Có người có những trường hợp từ 2 tiếng đồng hồ cho tới 9 ngày, tùy theo là những cái lượng vi trùng, những cái độ ẩm như thế nào. Thì nói về cái vấn đề nếu như mà cái nhiệt độ nóng hơn thì là chúng ta không có bị truyền nhiễm, thì thật sự thì cũng không có đúng lắm, là tại vì chúng ta vẫn thấy được là
có những cái căn bệnh COVID-19 này truyền nhiễm ở những cái khu vực nhiệt đới. Tuy nhiên cái tỷ lệ nó ít hơn là tại vì người ta hy vọng rằng là đối với cái nhiệt độ nó cao hơn thì cái vi trùng nó không sống lâu được, thành ra cái vấn đề truyền nhiễm ít hơn, nhưng mà vẫn có thể bị. Một trong những cái sự hiểu lầm khác là khi mà chúng ta bị bệnh thì vì nhiệt độ cao lên thì chúng ta có thể giết được cái con vi trùng, thì như vậy không, chúng ta tắm và bằng nước nóng thì có thể giết vi trùng hay không? So can people take a hot bath and it kills the virus? No, absolutely not. I think that's a myth that I don't think is proven anywhere. Vâng, thưa quý vị, thì là chúng ta tắm bằng nước nóng hoặc là như vậy thì là không có nhất thiết là chúng ta có thể giết được cái loại vi trùng này. Thành ra người ta chưa có thấy là có một cái biện pháp nào mà để mà tăng cái nhiệt độ lên mà có thể giúp. Dạ vâng, chưa có chứng minh gì hết Chưa có trơn, chứng phải minh không? rồi. Dạ vâng. Vâng. Sau đây quý vị có thể gọi vào, chúng tôi còn khoảng 10 phút nữa. Số điện thoại là 713-931-1560, 713-931-1560. Và sau đây Jimmy xin mời một quý thính giả trên đường dây. Hello. Hello. Dạ chào Thưa, chị. có phải tôi không ạ? Dạ vâng, chào chị tên gì ạ? Thưa tôi có câu hỏi như vậy với bác sĩ. Thí dụ như một cái người mà không có những cái bệnh kinh niên nào hết, mà khi mà thí dụ như bị đau cổ hay là bắt đầu nóng lên hay gì đó, thì bác sĩ khuyên là nên cách ly ở trong nhà rồi á. Nhưng mà trong lúc mình cách ly như vậy đó thì làm sao mình có thuốc hay cái gì để mà mình để help mình trong lúc đó? Nếu mà mình không có đi tới bệnh viện hay gì thì làm sao mình có được thuốc men hay gì, mà mình nên uống cái thuốc gì trong lúc đó nếu mà mình bị nóng, bị đau cổ hay là cái gì đó. Vâng. Rồi mình cứ lo cái chuyện mình bị nhiễm cái vi trùng này, mà rồi mình không có đi test hay là mình không có tới bệnh viện hay không gì hết, rồi mình ở nhà mà mình lại không có thuốc men nữa, thì vậy nó có phải là good idea không? Dạ vâng, cảm ơn cô rất là nhiều nha. Dạ. Vâng, thưa quý vị, thì là chúng tôi cũng xin nhắc lại quý vị là vì đây là một cái chương trình gia tăng kiến thức của quý vị trong cái vấn đề một cái căn đại dịch sắp sửa xảy ra hoặc là đang xảy ra với chúng ta. Chúng tôi không có chẩn bệnh, nhưng tuy nhiên chúng tôi sẽ cố gắng giải thích những cái câu hỏi quý vị đặt ra. Thì Dr. Ali, one of the question is that if somebody have the symptoms and they're not severe enough and they're told to quarantine at home, so what is the process? How do they know they actually have the disease, and what else can they do at home? And then how can they get the medications that they need if they need the medications? So if you have the symptoms of the disease of COVID-19, your first thing is if your symptoms are very mild, you stay at home, quarantine yourself. What we implemented in practice is we have in the hospital the virtual urgent care, where you could call the virtual urgent care and get into the doctor or get into the acute nurse practitioners and tell them your symptoms. In our office, we do the same thing, that we have time dedicated where our physicians or nurses will answer your questions. Most of the times, we will also relate what health department has related to call them as well and give them your symptoms. And most of the times, they could send out and tell you to do the test kit and get a diagnosis. Now, treatment is different because there is no treatment right now. Everything that we're doing is experimental to a point where it's being done to see if it's effective or not. In vitro data, it shows effectiveness, but in real, we don't know yet. So I don't think there is a treatment offered for any mild cases at this point. And so people who are mild, what can they do? Supportive measure, maintain well hydration. Absolutely. Routine. Most of the patients are going to get dehydrated for a high degree of temperature, the fever, the sweats. Just hydrate yourself. Nutrition is a big key concept in this. Getting away from public environment in the sense that you don't want to give or get anything else because your immune system is compromised. So nutrition and hydration is probably the number one thing. Vâng, thưa quý vị, thì là nếu như một người mà bị nhiễm, có những cái triệu chứng, ví dụ bị đau cổ họng rồi bị sốt, nhưng mà chưa có nặng lắm, thì là quý vị thứ nhất là tự cách ly, xong rồi quý vị có thể gọi bác sĩ gia đình của quý vị, hoặc là quý vị có thể gọi vào các nhà thương Moorman Southwest, hoặc là ngay cả gọi vào Methodist. Họ có những cái gọi là cái virtual clinic, là những cái chỗ ngoại診để khám bệnh qua cái làn sóng internet.
chúng ta có thể nói chuyện với các bác sĩ hoặc là các y tá, và họ có thể cho quý vị những cái cách chẩn bệnh, hoặc xin lỗi quý vị, họ sẽ cho quý vị những cái lời giải đáp những cái câu hỏi của quý vị và những cái hướng dẫn của quý vị, và họ có thể cho quý vị đi thử. Họ nhiều khi đó thì là họ có thể gọi đến cái cơ quan y tế cộng đồng, họ có thể cho người ra thử cho chúng ta, hoặc là chúng ta có thể tự đi đến những cái trạm thử máu để chúng ta thử. Nhưng mà cái vấn đề chính là chúng ta phải tự cách ly. Nói về điều trị đó thì thường những cái thuốc mà hiện nay có để điều trị chỉ dành cho những người bị bệnh nặng mà thôi, là tại vì những cái loại thuốc này là vẫn còn trong cái vòng thử nghiệm, nó chưa có thuốc nào được chứng minh là có hiệu quả. Thì tuy chúng ta có các loại thuốc khác nhau, trong phòng thí nghiệm thì thấy có thể là có hiệu nghiệm, nhưng mà chưa có được chứng minh được là có hiệu nghiệm nhiều hoặc là cái mức hiệu nghiệm cao, cho nên họ chỉ dành đó cho những người bị bệnh nặng. Những người bệnh nhẹ thì không có thuốc gì điều trị hết. Những người bị bệnh nhẹ, tuy chúng ta có bị nhiễm bệnh mà chúng ta có những cái triệu chứng nhẹ, thì thường đó thì cơ thể của chúng ta sẽ có cái biện pháp để mà chống lại, chống lại cái loại siêu vi trùng này và tiêu diệt nó đi. Nếu như đó là những người khỏe mạnh. Thành ra đó, đối với những người đó cái vấn đề quan trọng là họ có thể bị khô nước, hoặc là thiếu dinh dưỡng. Thành cái vấn đề chúng ta phải ăn uống đầy đủ dinh dưỡng và uống đủ nước. Chúng ta phải uống các loại nước mà thí dụ như chúng ta có những bị khô nước thì phải uống thêm những cái loại nước mà thí dụ như là Pedialyte hoặc là Gatorade, hoặc là Oral Rehydration Solution. Quý vị có thể mua cái loại đó trong các cái pharmacy ngoài quầy, để mà khuấy nó ra để mà chúng ta uống, để mà giữ nước lại trong cơ thể của chúng ta. Thì đó đều là những cái biện pháp căn bản để mà giữ chúng ta khỏi bị khô nước, và ăn uống cho đều đặn. Nếu ăn được thì chúng ta phải có đủ dinh dưỡng. Thì những người bị nhẹ như vậy thì họ không cần phải uống thuốc. Những người bị nặng hơn khi nhập viện, người ta sẽ cho thuốc, và những loại thuốc này đều là những loại thuốc đang được thử nghiệm, chưa có loại thuốc nào được chứng minh hoặc là được cơ quan FDA cho phép là để dùng, nhưng mà tại vì là bị ngặt nghèo quá chúng ta phải dùng mà thôi. Dạ vâng, cảm ơn bác sĩ rất là nhiều. Sau đây Jimmy xin mời một quý thính giả khác trên đường dây. Hello. Hello. Dạ chào anh. Dạ xin chào các anh. Dạ xin hỏi bác sĩ một câu là coronavirus nó có thể sống trong môi trường nước được không ạ? Chẳng hạn như là có người bị bệnh xuống cái hồ bơi rồi sau đó mình bơi đó, rồi mình có bị lây truyền qua mình không được không ạ? Dạ vâng, cảm ơn anh rất là nhiều. So the question is, can the COVID-19 virus survive in the water, say in the pool? Let's say the person who's sick and they were swimming and then you went swimming in it. Can it be transmitted to the water that way? Can it survive in the water? That question is, so if it's chlorinated water, probably not, but I'm sure that if it's transmissible in the regular water, I'm sure there is ways they could get around, because you have to understand that this is respiratory. So if you're around people who are closely into the water area, if you cough, if you sneeze, if you do any kind of thing, there's droplets, particles that are going to go. Vâng, thưa quý vị thì là để trả lời cái câu hỏi đó thì bác sĩ Ali cho biết rằng là cái loại vi trùng này thì nó cũng có thể truyền nhiễm trong nước, chúng ta cũng có thể thấy, nhưng mà thí dụ như chúng ta một cái hồ bơi mà họ đã khử trùng bằng thuốc chlorine thì là thường chắc là nó sẽ sát trùng. Thành ra là chắc là chúng ta ít bị truyền nhiễm ở cách đó. Nhưng mà một cái vấn đề khác là nếu như mà có cái người nào đó họ bị nhiễm rồi họ tắm ở đó thì không nhất thiết là chúng ta sẽ bị truyền nhiễm khi chúng ta đi bơi, tại vì chúng ta ở gần cái người đó, chúng ta có thể truyền nhiễm qua những cái giọt nước trong cái hô hấp. Thành ra đó là một cái vấn đề quan trọng. Tuy nhiên là nó có thể sống. Hiện nay thì chúng ta đang tìm hiểu nhiều về cái bệnh này, thì những cái chi tiết nhỏ như vậy chúng ta chưa có đủ những cái dữ kiện, nhưng mà tuy nhiên là chúng ta có thể nói là nó có thể bị truyền nhiễm, nhưng mà nếu có nước sát trùng thì cái xác suất bị truyền nhiễm nó ít hơn. Cái xác suất mà truyền nhiễm qua cách đó thì tùy theo là cái lượng vi trùng và cái mức tiếp xúc của chúng ta như thế nào, thì có nhiều cái yếu tố khác nhau. Tuy nhiên cái điểm chính mà cái cách truyền nhiễm dễ dàng nhất vẫn là qua cái đường hô hấp và những cái thể dịch qua cái hô hấp. Nhưng mà chúng tôi cũng được biết là thí dụ ở các cái gym chẳng hạn, người ta đã đóng đi hết những cái hồ bơi. Thành ra chúng ta cẩn thận, tại vì khi hồ bơi công cộng thì là có nhiều người xuống bơi, thành ra cho nên chúng ta cũng nên tránh những cái khu vực có nhiều người như vậy. Dạ vâng, cảm ơn hai bác sĩ, và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Sức khỏe và
Đời Sống với lại bác sĩ Phan Gia Quang. Kính thưa quý vị, và Jimmy cũng xin phép bác sĩ Phan Gia Quang. Đây cũng là một cái câu hỏi rất là quan trọng mà Jimmy thấy trong cái lời của một bác gọi vô. Đó là nếu mà mình bệnh rồi, mình tự tách mình rồi thì làm sao mình đi kiếm thuốc men cũng hoặc là đồ ăn, vân vân. Kính thưa quý vị, đầu tiên trong cái chương trình này thì chúng tôi cũng đã chia sẻ đó là nếu mà quý vị có những cái symptom thì chúng ta nên gọi bác sĩ của chúng ta nói chuyện. Và những quận của quý vị đang ở, kính thưa quý vị, trên nước Mỹ này luôn, và nhất là quận Harris cũng như là Fort Bend hoặc là ở bên California, rất là nhiều các quận họ đã set up những cái số điện thoại đặc biệt để mà giúp đỡ những người có thể có những căn bệnh này hoặc là có căn bệnh này rồi. Thì Jimmy xin phép cho số điện thoại đó là của Harris County. Nếu mà quý vị gọi vô là 832-927-7575. Số điện thoại này đó là quý vị gọi thắc mắc gì về liên quan đến lại căn bệnh này hoặc là đi đâu để mà kiếm những cái giúp đỡ, họ sẽ provide cho quý vị. Bên Fort Bend, kính thưa quý vị, nếu mà quý vị ở Fort Bend đó là 281-633-7795. Và từ từ hệ thống của Việt TV cũng như Việt Radio sẽ bỏ lên trang mạng của chúng tôi cũng như là Facebook để cho quý vị có những cái cơ hội quý vị gọi. Vì đây cũng là những cái gọi là cái pandemic, trong một cái thời gian rất là nguy cấp. Mọi điều thành phố cũng như là quận cũng đang sắp xếp vào để mà giúp cho chúng ta để mà phòng hờ, để mà đánh lại cái con dây trùng này. Và cảm ơn bác sĩ Phan Gia Quang rất là nhiều, cũng như là bác sĩ Ali đến đây. Thank you so much for coming and sharing your experience as far as your knowledge and everything and on our network today. Thank you very much. Xin cảm ơn quý vị. Thank you Dr. Ali for being on the show. Dạ vâng, cảm ơn quý vị.